bay chúng ta đang giảm độ cao. Máy bay chúng ta sắp hạ cánh, quý khách vui lòng kiểm tra lại dây an toàn được cài chặt, dựng thẳng lưng ghế, gấp bàn ăn phía trước và mở tấm che cửa sổ. Xin cảm ơn. Ladies and gentlemen, we shall be landing shortly. Once again, we remind you to fasten your seat belt. Put your seat back upright, lower your tray table and open the window shade. Thank you. 손님 여러분, 저희 비행기는 곧 착륙하겠습니다. 좌석 게이트를 매주시고 좌석 등받이와 테이블을 제자리로 해주십시오. 얼른 창문 가리개가 올라가 있는지 다시 한번 확인해 주시기 바랍니다. 감사합니다.